vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Vẫn anh mất ánh sáng long lanh, như trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Ta giờ đây trong trời mây, ta cùng đón tương lai, tay cầm tay ta cùng say vui trên bước đường dài. Nhưng lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Khi đôi ta đi chung tay nhau thì cùng về một nhà. Nghe trong tim mơ có cả ôi thật là đậm đà. Nhà anh nhà em đừng nghe từ đây không còn xa. Vì đôi ta hôm nay cũng đã về chung à một nhà. Đã đi chung một hướng à, về chung một đường và nằm chung một giường. Thứ giấc ta sẽ chia vào những buồn vui khi hai ta về một nhà. Khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, sống chung nhau một đời. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng dưới xe dưới gốc cây chúa mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa lối. Dẫu thật khó, dẫu mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta từng nghe sau cơn mưa là trời sẽ nắng lại. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Khi ai ta về một nhà, khép đôi mi chung một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi ai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi. Xây đắp tình thương chứ lâu dài.
bên đường, mến nhau ngây thật mà yêu thương ở sớm chiều. Ánh mắt ấy lung linh, linh.
mừng ngày hạnh phúc. Cười lên đi cô gái, là em chưa ai, nàng chỉ lo chi nữa, đã có anh đây rồi. Nhìn em màu áo trắng, đẹp như một ánh trăng. Con rồi, con về, bánh là kiếm ông bà.
làm một lễ một phần xính lễ là hiện kim gồm có là một sợi dây chuyền, một bộ vòng và một cặp nhẫn, và nếu có một hiện kim phần hiện vật thì gồm có là 10 triệu. Chúng ta cho thật gái biết đi ra 10 triệu giờ chú thì cũng bị coi cái 10 triệu như thế nào. Mời anh vô đứng đây tay vẽ hồng rực mưa, mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng tơ em đêm, ngón tay vẽ tình yêu người. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng rực mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên du ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu. Đàn chim nào nghiêng cánh bay chúc cho tình chúng ta. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn.
Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Ngày khăn đông đội tóc, ngày đôi guốc mọc mới, chiếc áo dài cài nhiều hoa. Nhạc sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cầu với chầu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
vàng theo chàng về dinh.
Tại cậu, cậu là yếu vậy. Cạn luôn không được, cháu mừng cháu chứ. Cạn hết gì luôn á. Đó cho cháu đẹp. Cảm ơn tất cả các bác chú cậu cô gì rồi mấy anh em đã dính chút thời gian mà đến đây chia vui cùng gia đình mừng cho con cháu thành cảm ơn để đi vào tiếp tục nữa thì giờ kính mời họ tập nhà gái nhà đồng tay đến đây dùng với họ tập nhà trai chúng tôi một buổi tiệc thân mật. Hôm nay là tôi nhà gái dọn đưa cháu về nhà vợ chồng cũng như mình cảm ơn mấy chú họ. Còn chú nào nữa không? Con còn sót hơn cả chị tỷ lên đi. Tình yêu ngất ngây.
trọn muôn đời. Ha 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 ha. Và trước khi thân mời quý vị, chúng ta cùng nhìn ngắm một chuyện tình hoa bướm, một bức tranh tuyệt đẹp. Nguyên cũng như quý vị đang tham dự buổi tiệc cưới ngày hôm nay, xin được chúc cho cô dâu và chú rể được trăm năm tình viên mãn, bắt đầu nghĩa phu thê, chúc cho duyên thắm mạ kê, trọn đời hạnh phúc không hề nhạt phai. Và giây phút này xin được trân trọng kính mời quý vị, chúng ta vui lòng dành một ít phút thời gian quý báu của mình cùng hướng mắt về sân khấu và cùng chờ đón cặp đôi yêu ương đẹp nhất của chúng ta trong buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời cô dâu Mai Thi cùng với chú rể Chí Công tay chụp tay cùng tiến về sân khấu. Là chuyện tình yêu. Và ngày hôm nay hai chữ tình yêu cũng như câu thiệt hoa đầy màu sắc với hoa. Kính thưa quý vị và ông bà xưa, chúng ta có câu chọn cao chọn lẫy bồn xây, chọn trầu chọn lẫy trăm hai lá vàng, sinh con cũng bởi mẹ cha, chung niềm hạnh phúc hai bên lo ngôn. Và cũng chính vì lẽ đó và được sự chấp thuận từ phía hai gia đình, và ngày hôm nay là ngày 25 tháng 10, cũng nhằm ngày mùng 9 tháng 9 năm Canh Tý của chúng ta. Vâng, và quý vị, và ngày hôm nay cũng chắc hẳn là một ngày rất là đẹp, và hai gia đình có tổ chức một buổi tiệc tân hôn cho chú rể Chí Công cùng với cô dâu Mai Thi. Và Lê Quyên cũng xin được phép trân trọng giới thiệu đến quý vị đại diện cho hai gia đình. Xin được trân trọng kính mời đại diện họ nhà trai. Xin được trân trọng kính mời ông Trần Hiếu Nghĩa và bà Châu Thị Hồng Đăng. Xin được trân trọng kính mời ông bà vui lòng tiến về sân khấu ạ. Kính mời đại diện họ gia đái. Xin được trân trọng kính mời ông Nguyễn Văn Bình và bà Nguyễn Thị Úc. Xin được trân trọng kính mời tiến về sân khấu ạ. Cũng đã trông thấy thì đang đứng trên sân khấu của chúng tôi, đó chính là song thân của cô dâu và chú rể. Và một lần nữa Lê Quyên cũng xin được phép trân trọng thay mặt cho gia đình xin được gửi lời cảm ơn đến quý vị đã không quản ngại đường xa xa xôi, dành nhiều thời gian quý báu cùng đến tham dự buổi tiệc cưới ngày hôm nay. Và chắc hẳn là trong giây phút buổi tiệc cưới được diễn ra tại gia đình sẽ không tránh khỏi những điều sơ sót. Rất mong quý vị chúng ta niệm tình ngày vui của đôi trẻ mà lượng thứ bỏ qua cho. Lê Quyên xin được kính chúc cho gia đình cùng tất cả quý vị đang tham dự buổi tiệc cưới ngày hôm nay được nhiều sức khỏe, an khang thịnh vượng và làm ăn phát tài. Vâng, và Lê Quyên cũng xin được phép cảm ơn đại diện cho hai gia đình. Và giờ đây xin được mời đại diện hai bên gia đình cùng tiến về bàn tròn để nhận những lời chúc tốt đẹp từ phía quý vị quan khách quý ạ. Và chắc hẳn đây sẽ là giây phút hồi hộp nhất của chú rể cùng với cô dâu đó ạ. Và Lê Quyên xin được phép mời quý vị chúng ta vui lòng dành một tràng vỗ tay thật lớn và thật nồng nhiệt để cùng chờ đón một nụ hôn thật là ngọt ngào để chú rể dành tặng nhau một nửa yêu thương của mình như ngày trọng đại có được không quý vị ạ? Lớn lên quý vị ơi! Cảm ơn quý vị rất là nhiều. Và giờ đây xin mời chú ôm em cô dâu đi.
và phải hôn môi nha quý vị. Hôn môi nó mới ngọt ngào, hôn má anh hôn hoài à. Bây giờ mời cô dâu và chú rể chúng ta cùng say vào nhau. Quý vị cùng điểm lớn đến em quý vị ơi. Một. Chưa. Nhìn cô dâu để dưới có ai đẹp hơn cô dâu mà anh cứ nhìn dưới hoài à. Một. Mấy nhỏ này công nhận nó còn hơn em luôn á. Hai. Ba. Một lần nữa xin được chúc cho anh chị sẽ được trăm năm hạnh phúc. Và giờ đây xin được trao gửi anh chị về với vòng tay yêu thương của gia đình và bạn bè. Lê Nguyên cũng xin được phép cho chồng giới thiệu đến vị công ty trách nhiệm hữu hạn ẩm thực Cô Năm đã hân hạnh mang đến cho quý vị những món ăn thật ngon và thật bổ dưỡng và đầy màu sắc. Và bên cạnh đó chúng ta còn một món ăn tinh thần nữa, đó chính là chương trình giao lưu văn nghệ. Sự hiện diện đông đủ của tất cả quý vị là niềm hạnh phúc cho hai gia đình. Những lời ca tiếng hát mà quý vị mang đến sẽ góp thêm phần cho buổi tiệc của chúng ta được diễn ra trang trọng hơn. Và cuối lời xin được kính chúc cho gia đình cùng toàn thể vì chúng ta có một buổi tiệc thật ngon miệng và thật nhiều niềm vui. Chương trình giao lưu văn nghệ phục vụ cho buổi tiệc cưới ngày hôm nay do âm thanh ban nhạc Thái Sơn mang đến cùng xin phép được bắt đầu. Thank you.
con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy nhẫn vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy nhẫn vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem, đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đính ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đính ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Thank you.
nuôi hai cháu. Đây là tôi cậu của cô dâu, không gì hơn giúp lời ca tiếng hát là hát bản Chợ Mới. Chờ bảo mà bảo giờ ở đây đây có một người cứ chiều chiều nàng cao bầu ngồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
cô vợ người ơi lấy yêu nào nàng dòng trong rồi gặp anh hai anh bảo học anh bây giờ là thương si tánh hết hiền lành được đồng tuổi gần đây lại gần đây với music.
night for the cut count, cut count. Love you every day. Sao cho tình ta chẳng cách xa, vì em đẹp nhất trên đời, vì em cô gái tuyệt vời, luôn bên anh yêu anh nhé người. Mừng cho hai nhà ơi,
giữa biệt anh nói của tôi xin đó đâu lời chúc chúc mừng cho cháu mừng được toàn đời hạnh phúc. Thank you.
mong sao cho con nên hết sáng nay khi tôi xuống Thank you.
máu gà gắn gà. Tiếng hương ngày xưa thắp ngôi cào tình liên thi chung đủ ngày nay ta đắm nỗi. Nào subscribe.
Lời hát tan vào đêm, ngàn lời tình ấm mềm, bao lâng lâng say đắm mộng tình yêu ngây ngô. Có anh trong vòng tay, cuộc đời bừng sáng lên. Mùi hôn anh trong khi thuốc nhạc đang xót xa. Khi yêu cầu ca bay vút có lên muôn vì sao. Con tim non đã rung trong ta mê khúc vui. Có lúc thấy lòng chợt bồi hồi, lỡ yêu thương oan mây. Người yêu của tôi ơi, cõi tình ấm êm, mất cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi yêu người mãi thôi. Xin cho người ngàn lời dịu êm. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi hận say đắm tay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi, bên người dấu yêu tim em trao người một người mà thôi. Lời tình ấm êm, bao lâng lâng say đắm mộng tình yêu ngây ngất. Có anh trong vòng tay, cuộc đời bừng sáng lên. Mùi hôn anh trong khi khúc nhạc đang xót xa. Khi yêu cầu ca bay vút có lên muôn vì sao. Con tim non đã rung trong ta mê khúc vui. Có lúc thấy lòng chợt bồi hồi, lỡ yêu thương oan mây. Người yêu của tôi ơi, cõi tình ấm êm, mất cho mưa bão răng răng giữa đời. Tình yêu của tôi yêu người mãi thôi. Xin cho người ngàn lời dịu êm. Người yêu của tôi ơi, giấc mộng của tôi hận say đắm tay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi, bên người dấu yêu tim em trao người một người mà thôi. Thank you.
What
Thank you.
Anh đã thương, đã yêu em mãi.
xa bao giờ.